Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngài đã cho chúng sinh ngộ ra chân lý sống. Sống không giận, không hờn, không oán trách. Sống mỉm cười với thử thách chông gai. Sống vươn lên theo kịp ánh ban mai. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngài đã cho chúng sinh ngộ ra chân lý sống. Sống chan hòa với những người chung sống. Sống là động nhưng lòng dân bất động. Sống là... Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tác Đại Chứng Minh. Thượng với bạch trên ni sư trụ trì chùa Diệu Giác, tác Đại Chứng Minh. Kính thưa cùng toàn thể với nam nữ Phật tử tại Bổn Tự thân mến, hôm nay thầy có đủ duyên lành từ thành phố Hồ Chí Minh, chùa Giác Lâm, quận Tân Bình. Có nhân duyên thầy được sự mời thỉnh của ni sư trụ trì. Thầy đủ duyên lành, thầy về lại một cái ngôi chùa xa xôi hẻo lánh của vùng đất tỉnh Quảng Nam. Mà hôm nay đến với đạo tràng, nhìn xung quanh ngôi chùa thì thầy nhìn thấy toàn là ruộng lúa không mà tại nơi này lại là có một ngôi chùa đẹp, nhìn rất là trang nghiêm thanh tịnh. Quý nam nữ Phật tử, tuy mình sống ở một cái vùng xa xôi hẻo lánh như thế này, mà các Phật tử đã bỏ thời gian dành chút xíu ở cái duyên lành đối với Tam Bảo, mình về chùa để mình tu tập, thì phải nói rằng đây là một cái nhân duyên rất lớn, một cái phước báo thù thắng mà từ vô lượng kiếp về trước các Phật tử đã có gieo duyên lành. Cho nên trong đời hiện tại này, các Phật tử tiếp tục gặp lại Tam Bảo và được tiếp tục tu hành. Thì đây là một cái niềm vui, một cái ruộng phước điền của quý nam nữ Phật tử rất lớn. Chính vì thế quý nam nữ Phật tử tại nơi này ráng cố gắng chúng ta phát triển cái căn lành này, để sanh ra bất cứ một đời kiếp nào ở trong tương lai thì chúng ta cũng được gặp Phật Pháp và đi rõ ràng cái con đường lành của mình, càng ngày nó phát triển rộng rãi nhiều hơn. Thì xin kính thưa quý nam nữ Phật tử, hôm nay về lại một cái ngôi chùa quê như thế này, thì cái bài giảng thầy chia sẻ hôm nay có tựa đề là ý nghĩa tiếng chuông chùa. Xin kính mời các Phật tử cùng lắng nghe. Nam mô A Di Đà Phật. Thường thì các Phật tử chúng ta nhà ở gần chùa thì mình nghe cái tiếng chuông nó nhiều hơn. Phải nói là buổi sáng sớm khoảng chừng là 3 giờ rưỡi là chúng ta nghe tiếng chuông chùa vọng vang xa xa xa. Tiếng chuông chùa lúc đó là báo hiệu là thời tụng kinh công phu khuya của tất cả các ngôi chùa. Rồi mỗi buổi tối trì kinh, trước khi mà khoảng chừng cái thời gian là
tùy theo các chùa, có chùa thì tụng kinh là buổi tối là 6 giờ, 6 giờ rưỡi hoặc là 7 giờ. Thì tùy theo các chùa. Thì các khoảng thời gian đó chúng ta cũng tiếp tục nghe cái tiếng chuông. Nhưng quý nam nữ Phật tử chúng ta đã là những người có duyên với Tam Bảo, được sống gần chùa, thì chúng ta nghe tiếng chuông chùa nhiều lần như vậy, thì quý nam nữ Phật tử có hiểu được ý nghĩa tiếng chuông chùa hay không? Chúng ta có hiểu được là chúng ta nghe cái tiếng chuông như vậy á, là cái ý nghĩa của cái sự nghe tiếng chuông á, chúng ta có nắm được chút xíu nào về cái mặt phải nói là tâm linh cũng như kiến thức hay không ạ? Có Phật tử nào biết không? Đưa tay có thể chia sẻ cùng với thầy và các huynh đệ chúng ta cùng nghe. Dạ, cô cứ nói thưa cô. Dạ, xin cảm ơn cô. Thường á thì chúng ta nghe tiếng chuông chùa, trong lòng chúng ta cảm thấy nó nhẹ nhàng, nó an lạc, nó thanh tịnh. Nhưng cái đó đó nó chưa thật sự là mình tu theo Phật để giải thoát, mà mình nghe theo cái cảm tính, cũng như là mình nghe theo cái miệng truyền miệng, cái dân gian thôi. Ai cũng nói là tôi nghe tiếng chuông chùa tự nhiên tâm tôi nó nhẹ nhàng, nó an lạc. Mình thì mình có cảm giác nhẹ nhàng an lạc, nhưng cái người khác nghe họ đâu có thấy nhẹ nhàng an lạc. Họ nghe họ cảm thấy là rất là bực mình, ồn ào, khó ngủ. Cái người có duyên với Phật Pháp á, thì họ nghe tiếng chuông á, thì họ có một cái suy nghĩ khác, cái tâm họ nó khác. Còn cái người không biết Phật Pháp thì khi nghe tiếng chuông thì họ cho rằng đó là một cái tiếng ồn, nó làm cho không được là ngon lành trong giấc ngủ, cũng như là làm cho cái tâm của ảnh nó bực bội lên, nó khó chịu. Đó là những người không có duyên vào Phật Pháp. Như vậy thì bây giờ mình là những người tu học Phật, để mình hiểu chính xác và sâu sắc để áp dụng mỗi khi mình tu tập á, thì mình có hiểu như thế này. Thì mời các Phật tử để tay xuống. Chúng ta đừng có chắp tay mỏi tay, để tay thả lỏng bình thường để nghe giảng Pháp. Trong lúc thầy giảng Pháp thì quý nam nữ Phật tử cứ ngồi thả lỏng cái tư thế ngồi. Mình ngồi như thế nào cho thoải mái để mình nghe Pháp nó thâm nhập, nó dễ dàng hơn. Và trong lúc ngồi mà quý nam nữ Phật tử cảm thấy nó có mỏi lưng hoặc mỏi chân quá, tê chân á, thì chúng ta cứ thẳng chân bình thường, chúng ta cứ nghiêng làm sao mà cho nó đỡ mỏi, rồi một lát chúng ta ngồi ngay lại cũng được, không sao. Tại trên tinh thần là chúng ta nghe chánh Pháp, chúng ta tu tập. Nhưng mà cái sức khỏe phàm phu thì nó có cái sự hạn chế, cho nên quý nam nữ Phật tử ngồi như thế nào mà cảm thấy nó an lạc, nó thoải mái, thì quý nam nữ Phật tử cứ sửa tướng, không sao hết ha. Đối với thầy là như vậy. Thì xin kính thưa các Phật tử, để cho mình hiểu rõ sâu sắc về ý nghĩa tiếng chuông chùa, thì chúng ta nên hiểu như thế này. Cái tiếng chuông chùa từ thời Đức Phật mà nói ra thì không có tiếng chuông chùa. Thầy Đức Phật không có tiếng chuông. Ngày xưa ông đi giảng Pháp, ông đi hoàng đạo, phải nói là đâu có tiếng chuông. Mà cho tới là hai cái tinh xá đầu tiên được thành lập là tinh xá Kỳ Viên và tinh xá Trúc Lâm đó. Ngày xưa là tinh xá, mình nói một cách để cho quý nam nữ Phật tử hiểu là tinh xá nghe cái chùa đó, giống như là chùa Diệu Giác của mình ở đây vậy đó. Thì thời của Đức Phật không có tiếng chuông. Nhưng sau này khi Phật giáo phát triển qua các thời kỳ, thì chư tổ của mình mới sáng kiến ra, cũng như là dựa theo cái quy trình phát triển của Phật giáo qua các thời kỳ, cũng như thấy cái ý nghĩa sâu sắc về cái pháp khí của Tam Bảo, của Thiền môn. Cho nên là chùa không thể nào mà im điềm như thế này được. Chùa là phải có tiếng chuông, phải có tiếng trống, mà tiếng chuông là phải là đặc biệt nhất. Cho nên các ngài đã phải nói là có cái ý tưởng phát triển mới là thành lập cho hình thành một cái tiếng chuông, để cái tiếng chuông này
mỗi khi á mà mình vọng vào thì cái tiếng chuông này nó vang xa. Trên thì phải nói là thông thiên đường, mà dưới là tường địa phủ. Cái tiếng chuông này là một cái tiếng chuông để chở chánh pháp của Đức Phật truyền sâu đến tất cả mọi người khắp nơi. Cũng như là về mặt tâm linh á, là những người âm á, người ta nghe cái tiếng chuông này á, người ta biết niệm Phật. Mà nói một cách rõ ràng hơn á, cái tiếng chuông này á, nhằm trên tinh thần là hoằng pháp của các vị chư tổ. Phương tiện là tiếng chuông này mà mỗi khi quý nam nữ Phật tử nghe là để Phật tử biết tới là đi chùa. Và đồng thời mình nghe tiếng chuông để làm gì? Để mình thức tỉnh cái tâm trần ai của mình lại. Mình nghe tiếng chuông để mình thức tỉnh. Mình thức tỉnh là thức tỉnh cái gì? Mình thức tỉnh có nghĩa là mình nghe tiếng chuông để mình sửa đổi những cái sai lầm, mình ngăn ngừa những cái sai lầm từ mà vô lượng kiếp cho tới bây giờ. Cái tiếng chuông chùa còn giúp đỡ cho mình là mình tỉnh thức. Mình tỉnh thức là mình sáng suốt. Mình sáng suốt, mình ngăn ngừa tội lỗi. Và đồng thời mình sáng suốt để mình tu tạo phước lành. Ý nghĩa tiếng chuông chùa là như thế. Và mỗi khi á, mình nghe tiếng chuông vậy á, thường quý nam nữ Phật tử nghe tiếng chuông thì cái âm vang của tiếng chuông á, cái tiếng vọng của tiếng chuông á, cái dư âm của tiếng chuông á, là chúng ta liên tưởng với một chữ gì? Chúng ta hiểu một chữ gì? Tiếng chuông nó kêu làm sao? Chúng ta đánh nó kêu làm sao? Bon phải không? Đầu tiên chúng ta nghe bon phải không? Chúng ta vọng vào tiếng chuông, chúng ta nghe là bon. Nhưng mà cái dư âm từ xa, từ lúc mà cái tiếng nó lớn cho tới tiếng nhỏ dần và cái nó vang xa luôn đó. Lúc đó chúng ta nghe nó trở thành chữ gì? Chữ buông. Buông. Phật tử nghe có phải không? Đầu tiên thì mình vọng vào tiếng lớn nghe bon, nhưng mà nó càng vang xa, càng nhỏ thì nó trở thành là buông. Cho nên cái chữ buông này mình vào mình tu học Phật á, nghĩa là mình cần phải có cái sự là buông bỏ. Mình buông bỏ những gì? Mình buông bỏ những cái lỗi lầm. Mà trong cuộc sống này á, kính thưa các Phật tử, ai cũng có những cái sai lầm, ai cũng có những cái lỗi lầm, và ai cũng có những cái hoàn cảnh riêng, ai cũng có những cái nghiệp quả riêng, và ai cũng có những phước báo riêng. Cái này là cái phải nói là tự chúng ta gieo trồng, tác tạo mà nó hình thành được phước báo hoặc là tội lỗi. Thì mỗi khi mình nghe tiếng chuông như vậy á, là để nhắc nhở cho mình mình quy hướng về Tam Bảo, mình biết tu tập, mình tạo nhiều của phước lành, và đồng thời chúng ta ngăn ngừa những tội lỗi. Cho nên người ta mới gọi là tiếng chuông thức tỉnh. Nghe tiếng chuông chùa để mình thức tỉnh, mình nhìn lại bản thân mình quán chiếu lại tâm mình quán chiếu lại bản thân của mình. Từ lúc mà cha sanh mẹ đẻ cho tới bây giờ, từ cái tuổi mà ấu thời thì mình không nói rồi, nhưng khi mà lớn lên có chồng có vợ làm ăn, cuộc sống va chạm nhiều thứ, nhiều điều, nhiều ngành nghề trong xã hội này, cái tội lỗi của chúng ta nó như thế nào, cái phước báo của chúng ta nó được bao nhiêu. Đây là một cái điều rất là quan trọng trong cuộc sống. Cho nên ở trong Tỳ Ni Nhật Dụng có bài kệ là: văn trung thinh phiền não khinh, trí tuệ trưởng bồ đề sanh, ly địa ngục xuất quả khanh, nguyện thành Phật độ chúng sanh. Mình nghe tiếng chuông, phiền não của mình nó nhẹ nhàng. Mà như nãy cô này cô nói đó, mình nghe tiếng chuông cảm thấy trong lòng nó nhẹ nhõm, nó an lạc đó. Mình nghe tiếng chuông cái phiền não mình nó nhẹ đó. Cái phiền não mình nó nhỏ xuống. Mà cái trí tuệ của mình trí tuệ của mình nó phát sáng, cái tâm bồ đề của mình nó vững chắc. Thì muốn trí tuệ phát sáng nghĩa sao? Nghĩa là chúng ta tỉnh thức. Mà chúng ta tỉnh thức, chúng ta sáng suốt, chúng ta tu hành, chúng ta niệm Phật. Mà càng tu hành càng niệm Phật thì tâm tỉnh thức nó phải nhiều hơn. Tâm tỉnh thức có nghĩa là sao? Tâm tỉnh thức có nghĩa là toàn thể với nam nữ Phật tử chúng ta đều nên nhớ một cách rõ ràng. Khi mà Đức Phật Thích Ca thành đạo, Đức Phật Thích Ca chuyển bánh xe Pháp,
Suốt 49 năm hoằng hóa, Đức Phật luôn luôn hướng dẫn cho chúng ta đi vào một cái con đường thánh thiện, đi từ một cái con đường phàm phu trở lại kiếp người hiền lương. Đó. Tiến xa hơn một bước nữa là phước báo nhân thiên, và tiến xa hơn một bước nữa là tu tập giữ gìn giới luật để giải thoát. Thì xin kính thưa toàn thể đạo tràng quý nam nữ Phật tử, lời Đức Phật dạy thì không bao giờ sai lệch, mà chỉ có cái sự tu tập của chúng ta, cái sự hiểu biết của chúng ta hàng ngày như thế nào mà thôi. Chúng ta có chịu áp dụng lời Phật dạy vào trong cuộc sống này hay không, thì cái chuyện này là cái chuyện của chúng ta. Đức Phật là người hướng đạo, là người tu đạo, là người chỉ đạo. Còn chúng ta là những người hành giả, nhìn nghe, nhận biết, áp dụng. Mà chúng ta có áp dụng theo Phật dạy thì chúng ta sẽ được an lạc hạnh phúc. Còn chúng ta không có áp dụng thì chúng ta sẽ đau khổ triền miên từ đời này sang những kiếp khác. Mà chưa chắc gì khi mà đời này chúng ta lâm chung nhắm mắt rồi, mà những đời kiếp sau chúng ta được sanh lại làm người, nếu như kiếp này không có tu. Còn nếu như kiếp này mình gieo duyên với Tam Bảo, mình có tu hành, thì mãn báo thân này đời tương lai có thể tiếp tục sanh lại con này. Mà người nào có phước báo nhiều hơn nữa thì sanh về cõi nhân thiên. Còn người nào có phước báo nhiều hơn nữa thì phải nói là không sanh cõi này nữa, lúc đó là chứng thánh quả rồi, chứng thánh quả rồi. Nhưng mà kính thưa quý nam nữ Phật tử, trong quá trình tu tập để mình chứng thánh quả thì nó cũng hơi khó vô cùng. Chính vì thế mình là những vị Phật tử mình sanh xa thời Phật, thì hiện bây giờ mình tu tạo cái phước lành từ từ, để cho cái căn nghiệp của mình nó giảm bớt. Rồi khi mà căn nghiệp nó giảm bớt rồi, cái phước báo của mình nó phát triển thì từ lúc cái thời gian phước báo phát triển thì căn lành chúng ta thành tựu, Phật trí của chúng ta thành tựu, lúc đó chúng ta tu nó mới chính xác. Còn nếu như mình không có gieo tạo những cái ruộng phước điền này, mình tu là mình không hiểu Phật Pháp như thế nào để mình tu, thì nó khổ vô cùng. Chính vì thế chư tổ mới mượn tiếng chuông chùa này để cho quý nam nữ Phật tử xa gần gì không cần biết, mỗi khi mình nghe tiếng chuông chùa thì tâm mình niệm Phật, mình tỉnh thức, mình sáng suốt, mình buông bỏ những cái ác nghiệp vô tình cố ý mà từ vô thử kiếp cho tới bây giờ mình đã từng tác tạo. Mà nói tới cái ác nghiệp thì Phật dạy trong kinh Thập Thiện, thân thể chúng ta, cái nghiệp thân của chúng ta gồm có 3 nghiệp, nghiệp thân, nghiệp khẩu, nghiệp ý. Chắc có lẽ là quý nam nữ Phật tử cũng biết rõ ràng cái điều này rồi. Sao gọi là thân nghiệp? Cái thân chúng ta tạo những nghiệp gì? Thân chúng ta gồm có 3 nghiệp nhỏ. Đó là nghiệp gì kính thưa các Phật tử? Sát, đạo, dâm. Sát có nghĩa là giết, giết người, giết động vật. Cái đó là phạm tội sát, là chúng ta có tội. Cái chữ đạo ở trong Phật giáo ở đây, ý là nói là cái nghĩa phải nói là lường gạt, trộm cắp, âm mưu thủ đoạn đó. Là chữ đạo đó là bất chính. Còn cái chữ dâm ở đây là nói là tình cảm yêu thương của mình lan trạ không đúng nơi không đúng chỗ, không phải là cái người vợ người chồng của mình. Đó là chúng ta phạm vào những cái lỗi tà dâm. Thì người tu Phật không vướng vào 3 cái nghiệp nhỏ như vừa rồi thầy vừa nói. Chúng ta chưa biết Phật Pháp thì nó khác. Khi mà mình biết Phật Pháp rồi thì mỗi một cái hành động nhỏ của mình nó đều ảnh hưởng tới cái phước và cái tội. Mình sống mình muốn được chư Phật khen, chư Bồ Tát khen, hoặc là chư thiện thần, chư thổ địa, chư thần của mình, của đất mình đang ở nè, họ khen mình, họ độ cho mình, họ gia hộ cho cái công việc làm ăn của mình nó suôn sẻ, nó bền vững,
thì mình phải sống cho nó hết sức là hiền lương, đúng chánh pháp, thì chúng ta mới được thành tựu được như ý nguyện. Đó, cái nghiệp thân của chúng ta là như thế. Còn nghiệp khẩu của chúng ta, cái lời nói, cái nơi cửa miệng của chúng ta thì phải nói là nó rất là tuyệt vời, rất là đẹp chỗ này. Nhưng nếu như cái ngôn ngữ, cái lời nói chúng ta nói ra để xuyên tạc, châm biếm, hạ bệ, sỉ nhục, ác khẩu, chửi rủa, nguyền rủa, ly gián, nói dối, lường gạt, thì đây là chúng ta đang gieo cái nghiệp tội lỗi từ nơi cái cửa miệng chúng ta. Mà cái này Phật gọi là khẩu nghiệp. Mình tu học Phật là mình nên dè dặt cái lời nói của mình. Mình muốn tu giải thoát, mình muốn được có phước báo, thì lời nói phải cẩn thận, là chúng ta giữ được cái thiện nghiệp nơi cửa miệng. Còn cái ý nghiệp, trong lòng chúng ta ai cũng phải có những cái ý tham, ý sân, ý si. Tham sân si là ai cũng có hết. Tham lam tiền bạc của cải danh vọng ai cũng có hết. Sân si mỗi khi không được cái chuyện gì mình mong cầu, cái công việc gì đó mà nó không được suôn sẻ, thì trong lòng chúng ta cáu gắt, chúng ta nóng giận, chúng ta nóng nảy. Nhiều khi chúng ta giận cá chém thớt chúng ta giận cái công việc của chúng ta, mà những người xung quanh chúng ta mà họ hỏi, họ nói chuyện này kia, nhiều khi chúng ta cũng bực tức, chúng ta cũng la sùm. Cái tâm này quý Phật tử có không? Trong cuộc sống hàng ngày chúng ta có va chạm không? Các vị có nóng giận không? Ở đây mà có ai là không nóng giận không? Nếu mà ở trong này mà có ai mà không nóng giận là người đó là phải là tổ á. Mấy người đó cũng phải là Bồ Tát á, chứ không phải giỡn đâu. Còn si mê, cái nghiệp si mê, chúng ta nên biết rằng trong vũ trụ vạn pháp này không có cái gì là trường tồn mãi mãi. Cái ngôi chùa này nó mới như thế nào, thời gian nó cũng cũ. Chúng ta có trẻ, có khỏe cỡ nào đi nữa thì thời gian trôi qua chúng ta cũng phải già, chúng ta phải bệnh. Cho nên đừng bao giờ chúng ta vướng vào cái nghiệp si mê. Chúng ta cứ lầm tưởng là thân này cứ khỏe mãi mãi, thân này cứ trẻ mãi mãi. Chuyện này là không có. Cho nên đừng bao giờ chúng ta vướng vào cái nghiệp si mê này. Tất cả vạn pháp theo thời gian nó hoại diệt. Y như lời Đức Phật dạy, sanh lão bệnh tử, thành trụ hoại không. Tương lai của chúng ta, cơ ngơi sự nghiệp của chúng ta làm ăn, đầu tiên chúng ta cố gắng, chúng ta dung bố, chúng ta tạo dựng. Khi mà nó thành tựu rồi thì cái thành tựu cơ nghiệp đó, một thời gian 10 năm, 15 năm nó cũng hoại từ từ. Cho nên không có cái gì là tồn tại mãi mãi, mà chỉ có cái tâm tu học Phật của chúng ta. Cái tâm này nó tồn tại, có nghĩa là cái thiện căn á, nó tồn tại từ kiếp này cho vĩnh viễn những kiếp tương lai về sau. Cái phước vật chất, tiền bạc của cải chúng ta không đem theo được, kính thưa các Phật tử. Nhưng mình gieo trồng cái ruộng phước điền đối với Tam Bảo, cái phước báo tự mình tu tập làm ra, thì cái phước báo này nó theo mình vĩnh viễn từ đời này sang kiếp khác. Cho nên tại sao hiện bây giờ mình sanh ra, mình lớn lên tại mảnh đất Quảng Nam này, mình nhìn qua, mình nhìn lại mình thấy làm sao? Rồi mình nhìn những bạn bè tại thành phố Đà Nẵng, mình thấy làm sao? Rồi mình nhìn những bạn bè thành phố Hồ Chí Minh, mình thấy làm sao? Mình gieo cái nhân gì, cái quả gì mà mình sanh ra, mình lớn lên tại một cái vùng quê. Rồi mình gieo cái ruộng phước gì mà mình cũng sanh ra, cũng lớn lên tại trung tâm đất nước, tại thành phố Đà Nẵng. Thầy thí dụ như vậy. Thành phố Đà Nẵng bây giờ là chùa đẹp rất nhiều, mà quý thầy về giảng pháp tất cả các chùa cũng rất nhiều. Quý Phật tử nơi đó nghe pháp rất nhiều, tự chỗ nghe pháp rất nhiều. Cho nên người ta làm sao?
tu tập rất là giỏi. Mà những người tu tập giỏi thì sao? Mê của họ, cái nghiệp mê của họ, cái tâm mê của họ, cái tâm si của họ từ từ giảm bớt, mà Phật trí phát triển trong từng giờ. Và cuộc sống nghề nghiệp nó sẽ chánh đáng hơn, đúng với chánh pháp hơn. Và cái tội lỗi như thế mà từ từ nó xa lìa. Cho nên mình nghe tiếng chuông hàng ngày, kính thưa quý nam nữ Phật tử, không phải là mình nghe để cho an lạc thanh tịnh, mà mỗi khi mình nghe để mình nhắc nhở lại mình. Các Phật tử nhớ nha, mình nghe tiếng chuông để mình nhắc nhở lại mình là mình dứt bỏ, mình buông bỏ những cái xấu, những cái không tốt, những cái điều bất thiện. Thì mình tự mình suy nghĩ, mình cảm nhận như thế nào là những điều xấu, như thế nào là những điều bất thiện. Thì nếu như mình biết được đó là điều xấu, đó là điều bất thiện, thì mình nên tự mình phát nguyện mình bỏ nó. Mình biết đó là không tốt thì mình bỏ ra. Còn những gì là thiện, chẳng hạn như mình về chùa mình tu tập nè, tụng kinh, niệm Phật, bố thí cúng dường, ngồi nghe pháp, công phu công quả. Đây chính là những cái nhân thiện mà chúng ta gieo. Đây chính là cái ruộng phước điền để chúng ta gieo, kính thưa các Phật tử. Cho nên cái ý nghĩa tiếng chuông chùa nó rất là mãnh liệt, và đồng thời nó rất là ý nghĩa. Về mặt tâm linh nó còn có một chuyện khác nữa. Về mặt tâm linh là, kính thưa quý nam nữ Phật tử, cái tiếng chuông này không phải là độ người dương của chúng ta không, mà độ luôn cả người âm. Cho nên ta mới gọi tiếng chuông là tiếng chuông u minh. Và thường những cái tháng bình thường trong năm thì quý nam nữ Phật tử nghe tiếng chuông nó ít. Nhưng mà vào cái dịp tháng 7 âm lịch á, thường chúng ta nói tháng 7 là tháng gì? Tháng gì? Tháng 7 là tháng Vu Lan, biết rồi. Nhưng mà nó còn, chúng ta còn hay gọi là tháng 7 là mùa Vu Lan, là mùa báo hiếu. Nhưng mà ngoài cái mùa báo hiếu ra còn là cái tháng gì mà chúng ta hay sợ tháng 7 đó? Tháng Cưu Hồn, đúng không? Đúng không các Phật tử? Thường chúng ta nói tháng 7 là tháng Cưu Hồn. Chính vì cái chỗ Cưu Hồn đó cho nên các chùa người ta hay dậm chuông. Cái tháng đó một ngày là dậm chuông tới 4 thời. Cái thời tụng kinh khuya 4 giờ sáng là không nói. Cái thời tụng kinh tối 6 giờ không nói. Thêm 2 thời nữa là 8 giờ sáng và 2 giờ chiều. Cái tiếng chuông á, vang vọng cái tiếng chuông của các chùa để độ người âm. Tại vì cái mùa đó, cái tháng đó là vong dã, tao nói nó cũng rất nhiều. Về mặt tâm linh thì mình thấy cảm nhận như vậy. Thì vong dã rất nhiều, cho nên mình vọng tiếng chuông liên hồi để cho những vong dã này họ nghe tiếng chuông mà họ biết về chùa để họ tu tập. Họ không còn là những cái bóng hình vất vưởng phải nương gá vào cái bụi tre, bụi chuối và cây xoài này kia để họ ở nữa, mà họ nghe tiếng chuông để họ thức tỉnh, họ biết niệm Phật. Hoặc là họ nghe tiếng chuông chùa, họ có thể về chùa để mà họ tu tập. Cho nên kính thưa quý nam nữ Phật tử, ngoài ra cái tiếng chuông chùa này nó còn có những cái phải nói là những chuyện phải nói là tâm linh nó nhiều lắm, nhưng mà không thể nào mình nói, mình diễn tả được. Vì mặt tâm linh đó, khó nói được lắm kính thưa quý nam nữ Phật tử, mà tùy duyên chúng ta cảm nhận và tùy duyên để chúng ta thấy mà thôi. Cũng như thầy nhớ hồi lúc nhỏ, thầy nghe sư phụ của thầy kể một cái câu chuyện về cái tiếng chuông chùa, nghe nó rất là, đầu tiên á thì mình nghe mình suy nghĩ đây chắc là một cái câu chuyện để là bịa ra, hoặc là có chuyện huyền thoại thôi, chứ nó không phải thực tế đâu. Nhưng mà khi càng ngày mình thấm nhuần giáo lý Phật Đà, rồi qua những tháng ngày mình tu tập thì mình cảm nhận được, phải nói là cái câu chuyện này là câu chuyện chính xác, chứ không phải là câu chuyện huyền thoại. Thầy xin kể cho các Phật tử nghe câu chuyện như thế này. Có một cái ông này, gia đình của ông
là chuyên làm heo để bán. Thì cho nên khoảng chừng là 3-4 giờ sáng là ông làm heo rồi. Đó. Ông làm heo rồi sáng để ông đi giao cho người ta. Ông làm xong khoảng chừng tiếng rưỡi rồi. Đó, tiếng rưỡi là ông làm xong. Khoảng chừng 5 giờ là ông đi giao thịt heo để cho người ta bán ngoài chợ rồi. Gia đình của ông là chuyên sống ở nghề đó. Đó. Thì có một hôm đó người ta đặt là mua heo, là đặt heo sữa, heo non non á, hoặc là heo chữa này kia. Người ta thích mua những con heo đó để mà chắc nghĩa là ăn ngon hay sao á. Thì bây giờ ông nhìn tới nhìn lui ở trong chuồng heo của ông á, bây giờ có một con heo nó có chữa. Thì ông có suy nghĩ trong bụng của ông là sáng mai mình sẽ làm cái con heo này để bán heo sữa, tiền nhiều. Thì trong lúc ông suy nghĩ như vậy thì ông đã chuẩn bị sẵn sàng hết trơn rồi. Thì sáng mai là ông nói là ông sẽ giết cái mổ con heo này. Thì cái đêm đó mà thường á, cái ông già này, cái ông chủ này nè, ông đồ tể này nè, ông thức dậy là ông phải là nghe cái tiếng chuông chùa xa xa. Mỗi lần nghe cái tiếng chuông chùa là ông thức dậy. Ông biết cái giờ đó là cái giờ ông thức dậy rồi. Giờ đó là canh giờ khoảng chừng là 4 giờ kém đó là ông thức dậy 2 giờ đó. Cho nên ông ngày xưa đâu có cài đồng hồ, cài điện thoại như thế này để chúng ta thấy. Mà nghe tiếng chuông là cứ là theo cái quán tính là thức dậy thôi. Thì cái đêm đó cái vị hòa thượng ngủ trong chùa gặp một cái cơn báo mộng nó kỳ lạ. Có một một có ai đó, có một cái vị nào đó, phải nói là không thấy được rõ ràng mặt mũi thế nào, nhưng mà tới quỳ lại hòa thượng, xin hòa thượng là sáng mai hòa thượng làm ơn vì lòng từ bi mà hòa thượng đánh tiếng chuông nó trễ lại giùm con khoảng chừng 1 tiếng đồng hồ. Thay vì 3 giờ 45 là hòa thượng khai chuông, đánh chuông, thì thôi khoảng chừng là 5 giờ kém hòa thượng hãy đánh chuông. Xin vì lòng từ bi, vì thương xót chúng sanh, con kính lại xin hòa thượng từ bi hoan hỷ. Phải nói là nghe cái lời phải nói là cầu thỉnh gian sinh của con. Thì nghe thỉnh như vậy, nghe cầu xin như vậy mấy lần, ông hòa thượng ông giật mình. Ông giật mình, cho nên tới cái giờ mà công phu tụng kinh á, tới 3 giờ 45 á, ông đâu dám vọng chuông. Không dám vọng chuông, thức rồi đó mà không dám vọng chuông, không dám đánh tiếng chuông. Tại nghe có lời phải nói trong giấc mộng, khi mình ngủ mình nghe có người tới cầu thỉnh gian sinh như vậy, thì nhà tu hành mà không biết chuyện gì nó xảy ra. Nhưng mà thôi bây giờ mình cứ y theo như cái lời cầu thỉnh, không đánh chuông. Và cứ như thế gần 5 giờ gần 5 giờ thì cái ông mà đồ tể làm heo, kính thưa các Phật tử, giờ đó ông ngủ, ông giật mình thức dậy là ông nhìn thấy trời hừng sáng rồi. Ông mới chạy qua bên chùa, ông bắn vốn ông thầy. Ông nói tại sao thầy sáng nay thầy không đánh chuông, trong khi là tôi ở bên này là tôi chờ nghe tiếng chuông thầy để tôi thức dậy tôi làm heo, tôi mổ heo, tôi sáng kịp tôi giao thịt heo cho người ta. Mà bây giờ thức trễ sao làm heo được đây? Khi nói như vậy thì ông chạy vào chuồng heo thì ông thấy con heo cái nó xanh nhanh, hình như là 10 mấy con heo nhỏ. Thì ông đó ông chạy qua ông thầy ông bắn vốt vậy đó, nói giờ không trễ giờ làm heo rồi, bây giờ con heo nó xanh ra 10 mấy con heo nhỏ rồi, sao làm heo gì được? Và đồng thời nó cũng trễ giờ làm thịt để mà giao cho người ta rồi. Thì lúc bấy giờ cái ông hòa thượng này ông mới suy nghĩ, ông mới biết được thì ra cái nguyên nhân là như thế. Chắc chắn một điều về mặt tâm linh là hồi buổi khuya này là con heo mẹ nó báo mộng. Chắc con heo mẹ nó báo mộng tới nó xin hòa thượng đánh tiếng chuông trễ lại để cho nó đẻ mấy đứa con ấy ra, đẻ con ấy ra. Rồi thí dụ qua ngày hôm sau nó có chết cũng không sao, nhưng mà chủ yếu là nó đẻ ra được mấy heo con này. Nó không muốn cho là mẹ chết rồi thì mấy đứa con chết ngợp luôn. Thì ở chỗ này về mặt tâm linh á, chúng ta nhìn, chúng ta nghe. Khi mà thầy nghe câu chuyện này rồi á, lúc đó thầy còn nhỏ kính thưa các Phật tử, cho nên thầy suy nghĩ, thầy nói chắc câu chuyện này chắc bịa ra tiếng nói thôi. Nhưng khi mình lớn lên, mình đọc kinh tạng nhiều, mình tham vấn giáo lý nhiều,
mình học hỏi Phật pháp qua kinh điển, cũng như là qua các vị hòa thượng, thượng tọa, những vị có kinh nghiệm đường tu, thì mình mới nhìn thấy được rằng á, là trong quá trình tu hành, cũng như là trong quá trình hoằng pháp của chư Phật, chư Bồ Tát, chư Tổ, nó có một cái mặt tâm linh mà không thể nào chúng ta nhìn thấy và chúng ta nói được hết cái rốt ráo, cũng như là nhìn thấy được cái tận cùng của nó. Cho nên thầy thấy câu chuyện nó hay quá. Và cái tiếng chuông chùa này nó hay vô cùng, kính thưa các Phật tử. Mỗi khi mình muốn làm một cái chuyện gì nó sai trái, mình nghe tiếng chuông chùa cái mình thức tỉnh, mình dừng lại liền. Mình dừng lại liền, kính thưa các Phật tử. Cho nên hàng ngày các Phật tử đi chùa tụng kinh, tu tập, niệm Phật á, chúng ta nghe cái tiếng chuông chùa là để chúng ta dằn lại cái tâm chúng ta. Chúng ta gìn giữ cái tâm của mình. Mình không cho những tội lỗi nó phát triển nữa, mà mình phải ngăn ngừa nó, mình chặn nó lại. Mà mình phải sáng suốt, mình phát triển những cái thiện căn của mình. Những cái thiện căn mà từ vô thủy kiếp cho tới bây giờ mình chưa có một cái nghị lực để mình phát triển. Cũng như là cái sự đi chùa tu tập của mình nó vẫn còn nghi ngờ, vẫn còn ngờ vực, mình chưa tự tin, hay nói thẳng ra là mình chưa có một cái sự tin tưởng vào Tam Bảo nhiều. Thì ngay từ giây phút này chúng ta nên nhớ rằng mỗi người của chúng ta là có một cái duyên với Phật pháp. Như lúc ban đầu thầy có nói, mình có duyên với Tam Bảo, có duyên với Phật pháp, là do quá khứ quý Phật tử đã trồng nhiều căn lành, đi đúng con đường lành. Cho nên cái đời này chúng ta tiếp tục gặp Phật pháp. Mà trong đời này chúng ta tiếp tục gặp Phật pháp mà chúng ta biết trồng thêm căn lành, tu tập thêm nữa, thì con đường giải thoát của chúng ta nó sẽ rộng mở thênh thang. Còn nếu trong đời này mà mình không biết tu tạo phước lành, mình tạo nhiều cái ác nghiệp, cái chướng duyên, thì khổ sở, nghiệp chướng nó sẽ theo chúng ta như là bóng với hình. Lúc đó chúng ta là những người khổ, cộng thêm cái khổ, gọi là khổ. Còn nếu chúng ta biết tỉnh thức, biết nhìn nhận những cái phước báo tội lỗi trong đời hiện tại này, và nhờ nghe tiếng chuông mà hàng ngày chúng ta thức tỉnh, chúng ta ngăn ngừa, chúng ta không cho cái nghiệp ác nó phát triển. Mỗi khi cái niệm ác khởi lên là chúng ta niệm Phật vô liền, để cho cái niệm ác không phát triển. Thì kính thưa quý Phật tử, đó là chúng ta đang trồng sâu cái căn lành. Hoặc là chúng ta là những người phải nói là sống tại một cái quê hương, một cái xứ sở mà chúng ta phải nói là hạn chế về mặt kiến thức Phật pháp, thì quý nam nữ Phật tử hàng ngày cứ niệm Phật và tới chùa lại Phật cho thầy. Mỗi khi tới chùa thì mình phát nguyện mình lại 50 lại, hoặc là nhiều hơn nữa thì tốt. Và mình cứ cố gắng mình niệm Phật. Mình tu thì sao mà mình nhớ là ông Phật ông dạy mình đừng bao giờ làm điều ác, thì mình đừng bao giờ mình làm điều ác, mà mình chuyên làm những cái việc lành thôi. Mình nhớ những cái đơn giản như vậy thôi là cũng được rồi. Cho nên mỗi khi chúng ta nghe tiếng chuông chùa là chúng ta thức tỉnh, chúng ta buông bỏ, xả bỏ những cái ác nghiệp, và chúng ta sáng suốt, chúng ta tu tập những cái phước lành. Thì những điều này quý nam nữ Phật tử chúng ta có thể làm được hay không ạ? Chúng ta làm được hay không ạ? Kính thưa quý Phật tử, thầy rất cảm ơn quý nam nữ Phật tử. Các quý nam nữ Phật tử như lúc ban đầu thầy có nói, các Phật tử đã là những người phải nói là có công ăn việc làm, có gia đình, thì phải buôn bán tạo tần, thức khuya dậy sớm để vì cuộc sống sinh nhai. Cho nên đời sống của mình có những lúc nó rất là vất vả, rất là kham khổ. Thì khi mà chúng ta có duyên, chúng ta tới chùa như thế này á, là một phần phước báo rất nhiều. Cho nên quý nam nữ Phật tử ráng cố gắng giữ gìn sức khỏe, và chúng ta về chùa chúng ta tu tập. Rảnh rỗi thì chúng ta về chùa chúng ta tu tập. Mỗi khi chúng ta tu tập như thế này á, là những cái ác nghiệp từ nhiều đời nó sẽ được phải nói là hóa giải từ từ,
Và khi phước duyên của chúng ta nó đủ á, thì những cái căn lành chúng ta nó đủ rồi á, thì những điều cầu nguyện cầu mong của mình nó sẽ được thành tựu như ý. Mà muốn được như vậy thì quý nam nữ Phật tử phải ráng cố gắng siêng năng tinh tấn tu niệm thực hành theo giáo lý Phật Đà, để trong hiện tại này nè chúng ta có được sự an lạc và chúng ta sẽ có được sự hạnh phúc giải thoát ở tương lai. Và một lần nữa trong trong những khoảnh khắc ngắn ngủi thế này thì giáo lý Phật Đà không thể nào truyền tải hết được cho quý nam nữ Phật tử nghe. Chính vì thế thầy chỉ nói một ý nhỏ, cô động lại với cái bài giảng là ý nghĩa tiếng chuông chùa. Thì quý nam nữ Phật tử xin nhớ giúp thầy, mỗi khi mà chúng ta nghe tiếng chuông chùa thì chúng ta thức tỉnh, chúng ta sáng suốt, chúng ta ngăn ngừa, chúng ta dứt trừ những ác nghiệp, những tội lỗi và tiếp tục phát triển những căn lành, tu niệm tụng kinh niệm Phật, lại Phật, bố thí cúng dường. Đó là chúng ta tu đúng chánh pháp. Thì mỗi khi nghe tiếng chuông chùa mà chúng ta biết thức tỉnh, chúng ta tu tập, chúng ta biết làm điều lành, chúng ta biết bỏ điều ác, là chúng ta đã hiểu được là chúng ta nghe được tiếng chuông chùa, chứ không phải là chúng ta nghe tiếng chuông chùa một cách bình thường đơn giản, mà chúng ta cái tiếng chuông chùa giờ đó để mình tới giờ tụng kinh, tới giờ công phu, không phải vậy. Mà mỗi khi mình nghe tiếng chuông chùa để nhắc nhở mình ráng cố gắng tinh tấn tu tập để được an lạc và giải thoát. Một lần nữa thầy xin chân thành cảm niệm công đức quý nam nữ Phật tử đã về đây nghe pháp. Xin cầu nguyện hồng ân tam bảo mười phương gia hộ cho quý nam nữ Phật tử cùng với gia đình của mình, ai cũng được nhiều sức khỏe, công việc làm ăn thì suôn sẻ, và tâm bồ đề thì bất thối chuyển, sống bất cứ nơi nào cũng được nghe Phật pháp, tinh tấn tu hành và được trọn thành Phật đạo trong đời hiện tại này. Một lần nữa xin thành tâm kính chúc quý nam nữ Phật tử. Và chúng con cũng xin kính nguyện hồng ân tam bảo gia hộ cho ni sư trụ trì và quý sư cô tại bổn tự luôn được pháp thể kinh an, chúng sanh dị độ, mọi Phật sự đều được viên thành như ý nguyện. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngài đã cho chúng sinh ngộ ra chân lý sống, sống không giận không hờn không oán.